Hệ mặt trời tưởng như quen thuộc nhưng ẩn chứa vô số điều kỳ lạ. Mỗi hành tinh nơi đây mang một vẻ riêng biệt với những hiện tượng mà khoa học hiện đại vẫn đang nỗ lực giải mã. Trong video này, chúng ta sẽ cùng khám phá những hành tinh kỳ lạ và hấp dẫn nhất trong hệ mặt trời, những thế giới tưởng chừng không thể có thật nhưng lại nằm ngay trong khu vườn vũ trụ của chúng ta. Sao Hỏa, hành tinh đỏ kỳ bí. Sâu trong lòng hệ mặt trời, giữa một vùng không gian lạnh lẽo và đầy bụi vũ trụ, tồn tại một hành tinh luôn khiến nhân loại không ngừng tò mò. Sao Hỏa, không phải vì nó là nơi gần trái đất nhất, cũng không phải vì nó có màu đỏ rực nổi bật trên bầu trời đêm, mà là vì nó có thể từng là một thế giới giống trái đất, nơi có nước, có khí hậu ôn hòa và thậm chí có sự sống. Sao Hỏa còn được gọi là hành tinh đỏ, mang trong mình vẻ đẹp lạnh lẽo nhưng đầy hấp dẫn. Lớp bụi oxit sắt phủ khắp bề mặt tạo nên màu đỏ đặc trưng, nhưng bên dưới lớp vỏ màu máu đó là cả một quá khứ đầy biến động và những bí ẩn khoa học chưa có lời giải. Trong hàng thế kỷ, các nhà thiên văn học đã quan sát và đặt câu hỏi, liệu chúng ta có đang nhìn vào một thế giới đã chết hay là một thế giới đang ngủ yên chờ được đánh thức? Điều khiến Sao Hỏa trở nên đặc biệt chính là dấu vết về nước. Trên bề mặt khô cằn và đầy hố va chạm của nó, các nhà khoa học đã phát hiện ra những đường rãnh ăn sâu như thể nước từng trải qua. Còn những thung lũng khổng lồ như Van Marineris dài hơn 4.000 km, gấp 10 lần hẻm núi Grand Canyon, dường như từng được hình thành bởi sự xói mòn. Các hình ảnh từ tàu quỹ đạo cho thấy những vùng lòng trào như hồ nước cạn và thậm chí là băng nước vẫn tồn tại dưới lớp đất đóng băng vĩnh cửu. Những bằng chứng này dẫn đến một giả thuyết gây kinh ngạc. Sao Hỏa từng có đại dương. Khoảng 3 đến 4 tỷ năm trước, Sao Hỏa có thể đã sở hữu một bầu khí quyển dày hơn, cùng một khí hậu đủ ấm để nước tồn tại ở thể lòng. Và nếu có nước, thì khả năng có sự sống, dù chỉ là vi sinh vật, là hoàn toàn có thể xảy ra. Đó không chỉ là suy đoán. Các nhà khoa học đã tìm thấy những hợp chất hữu cơ trong mẫu đất mà tàu Curiosity thu thập được, và cũng phát hiện ra methane, một khí thường do sinh vật sống tạo ra, xuất hiện theo chu kỳ trên bề mặt Sao Hỏa. Điều này đặt ra một câu hỏi lớn, có điều gì đó đang sống dưới lòng đất? Để tìm câu trả lời, nhân loại đã liên tiếp gửi những nhà thám hiểm máy móc đến hành tinh này. Trong số đó, nổi bật nhất là tàu thăm dò Perseverance hạ cánh xuống miệng hố Jezero vào năm 2021. Đây không chỉ là một robot thám hiểm, mà là một phòng thí nghiệm di động được thiết kế để tìm kiếm bằng chứng về sự sống cổ đại. Perseverance đang thu thập mẫu đất và đá, phân tích hóa học, chụp ảnh cận cảnh và chuẩn bị những mẫu vật đầu tiên để gửi trở lại trái đất trong sứ mệnh tương lai. Điều kỳ diệu ở đây không chỉ nằm ở công nghệ hiện đại, mà còn ở việc chúng ta đang tìm kiếm sự sống không phải ở một thiên hà xa xôi, mà ở ngay trong hệ mặt trời của mình. Nếu Sao Hỏa từng có điều kiện sống, điều đó đồng nghĩa sự sống không phải là một điều kỳ lạ duy nhất xảy ra trên trái đất. Nó có thể là một hiện tượng phổ biến trong vũ trụ. Tuy nhiên ngày nay, Sao Hỏa là một hành tinh khắc nghiệt. Nhiệt độ ban ngày có thể lên tới 20 độ C, nhưng ban đêm nhanh chóng giảm xuống âm 100 độ C. Bầu khí quyển mỏng đến mức không thể giữ nhiệt hay áp suất, và chủ yếu là CO2. Bụi bám vào mọi thứ, bão bụi có thể kéo dài hàng tuần, che phủ cả hành tinh. Nhưng chính vì thế, nó lại là một nơi hoàn hảo để thử thách công nghệ, để chuẩn bị cho tương lai mà con người có thể đặt chân lên bề mặt hành tinh này. Nhiều tổ chức không gian, trong đó có NASA, SpaceX và ESA, đang theo đuổi giấc mơ định cư Sao Hỏa. Dù còn xa, nhưng ý tưởng sống trên một hành tinh khác không còn là viễn tưởng. Hệ sinh thái khép kín, máy tạo oxy từ khí CO2 và nhà kính chống bức xạ, tất cả đang được thử nghiệm. Và điều hấp dẫn nhất là nếu một ngày con người có thể sống trên Sao Hỏa, thì nơi đây sẽ không chỉ là hành tinh đỏ, mà là hành tinh thứ hai của nhân loại. Sao Hỏa là một cánh cửa mở ra quá khứ và có thể là tương lai. Nó khiến chúng ta đặt câu hỏi không chỉ về sự sống ngoài hành tinh, mà còn về chính bản thân mình. Chúng ta đang ở đâu trong vũ trụ bao la này? Và nếu sự sống từng tồn tại ở một hành tinh chết, thì liệu sự sống trên trái đất có mong manh hơn chúng ta tưởng? Sao Kim, địa ngục song sinh của trái đất. Nếu có một hành tinh nào trong hệ mặt trời từng được coi là chị em sinh đôi với trái đất, thì đó chính là Sao Kim. Kích thước gần tương đương, thành phần cấu tạo giống nhau, và vị trí cũng nằm trong vùng lân cận có thể sống được quanh mặt trời. Nhưng giống như một tấm gương đen tối phản chiếu phiên bản bị hỏng của trái đất, Sao Kim lại trở thành một địa ngục đúng nghĩa, nơi mà mọi thiết bị thăm dò từng hạ cánh đều bị thiêu rụi chỉ trong vài giờ. Bề mặt Sao Kim là một nơi không dành cho sự sống, ít nhất là theo cách mà chúng ta biết. Nhiệt độ trung bình lên tới hơn 470 độ C, nóng hơn cả sao Thủy, hành tinh gần mặt trời nhất. Điều đáng sợ hơn là nhiệt độ này gần như không đổi giữa ngày và đêm, giữa xích đạo và hai cực, bởi bầu khí quyển dày đặc đã giữ toàn bộ lượng nhiệt lại bên trong, biến hành tinh này thành một cái lò hấp khổng lồ. Bầu khí quyển của Sao Kim chủ yếu là carbon dioxide, chiếm hơn 96%, cùng với một lượng nhỏ khí nitrogen và các loại axit sulfuric.
áp suất trên bề mặt cao gấp 92 lần áp suất khí quyển trái đất, tương đương với áp lực khi bạn đứng dưới độ sâu gần 1 km dưới đáy đại dương. Mọi thiết bị thăm dò từng hạ cánh xuống đây, như tàu Venera của Liên Xô, đều chỉ tồn tại được vài chục phút trước khi bị nhiệt độ và áp suất nghiền nát. Nguyên nhân chính tạo nên địa ngục này là hiệu ứng nhà kính mất kiểm soát. Trái đất cũng có hiệu ứng nhà kính, giúp giữ ấm hành tinh và duy trì sự sống. Nhưng trên sao Kim, hiệu ứng này đã vượt ngoài tầm kiểm soát. Các khí nhà kính tích tụ qua hàng triệu năm đã ngăn nhiệt thoát ra không gian, khiến nhiệt độ không ngừng tăng lên và cuối cùng biến hành tinh thành một lò thiêu tự nhiên. Điều này cũng là một lời cảnh tỉnh cho trái đất. Nếu chúng ta để khí nhà kính vượt quá giới hạn, hậu quả có thể không tưởng tượng nổi. Dù điều kiện sống khắc nghiệt, sao Kim không phải là một hành tinh chết. Trái lại, nó có thể vẫn còn hoạt động địa chất mạnh mẽ. Trong những năm gần đây, các nghiên cứu radar từ tàu Magellan và phân tích hình ảnh mới từ quỹ đạo cho thấy có những khu vực bề mặt đã thay đổi theo thời gian. Điều này cho thấy sao Kim vẫn có thể có núi lửa đang hoạt động. Một nghiên cứu năm 2023 đã xác nhận bằng chứng về dòng dung nham mới hình thành. Điều đó có nghĩa là hành tinh này không hề tĩnh lặng như ta từng nghĩ. Không giống như trái đất, sao Kim quay rất chậm. Một ngày ở đây, tính theo thời gian tự quay một vòng dài tới 243 ngày trái đất. Thậm chí nó còn quay ngược, nghĩa là mặt trời mọc ở phía Tây và lặn ở phía Đông. Nhưng kỳ lạ hơn nữa, một năm trên sao Kim chỉ dài 225 ngày trái đất, nghĩa là một ngày ở đây còn dài hơn một năm. Điều này tạo ra những hệ quả rất khác thường về ánh sáng, năng lượng và chu kỳ khí hậu, dù chúng ta vẫn chưa hiểu hết. Một điểm hấp dẫn khác là tầng khí quyển trên cao của sao Kim, nơi điều kiện không khắc nghiệt như bề mặt. Ở độ cao khoảng 50 đến 60 km, nhiệt độ và áp suất trở nên tương đương với trái đất, và có ý kiến cho rằng sự sống có thể tồn tại trong những đám mây axit tại đây, dưới dạng vi sinh vật lơ lửng. Mặc dù vẫn còn gây tranh cãi, nhưng vào năm 2020, các nhà khoa học đã phát hiện ra dấu hiệu của phân tử phosphine, một chất có thể được tạo ra bởi sự sống trong tầng khí quyển này. Dù sau đó còn nhiều tranh luận về độ chính xác, khám phá đó đã làm dấy lên lại sự quan tâm mạnh mẽ đến hành tinh từng bị bỏ quên này. Ngày nay, các cơ quan vũ trụ đang lên kế hoạch quay trở lại sao Kim sau hàng chục năm gián đoạn. NASA dự kiến phóng tàu Veritas và Da Vinci để nghiên cứu cấu trúc địa chất và thành phần khí quyển. ESA cũng chuẩn bị sứ mệnh Envision. Những cuộc trở lại này hứa hẹn sẽ viết lại hoàn toàn hiểu biết của nhân loại về một hành tinh từng bị xem là quá nguy hiểm để quan tâm. Và chính sự đối lập giữa sao Kim và trái đất, hai hành tinh bắt đầu giống nhau nhưng kết thúc ở hai thái cực, là bài học quý giá. Một bên duy trì sự sống trong hàng tỷ năm, một bên trở thành cơn ác mộng vũ trụ. Nếu sao Kim từng giống trái đất, thì điều gì đã xảy ra, và điều đó có thể lặp lại với chúng ta. Trong hành trình khám phá hệ mặt trời, sao Kim không chỉ là một thế giới khắc nghiệt, mà còn là tấm gương phản chiếu tương lai tiềm ẩn của chính chúng ta, nếu không trân trọng và bảo vệ hành tinh xanh duy nhất này. Sao Mộc và sao Thổ, những gã khổng lồ khí. Khi nhìn lên bầu trời đêm, có hai hành tinh luôn nổi bật hơn cả, một ánh sáng sáng rực như một vì sao, và một hành tinh với hệ thống vành đai lộng lẫy không thể nhầm lẫn. Đó chính là sao Mộc và sao Thổ, hai hành tinh khí khổng lồ, không chỉ lớn nhất trong hệ mặt trời, mà còn là những thế giới kỳ vĩ với vô số điều bí ẩn mà chúng ta vẫn chưa khám phá hết. Là hành tinh lớn nhất hệ mặt trời, sao Mộc có khối lượng gấp hơn 300 lần trái đất, và lớn đến mức nếu tính khối lượng của tất cả các hành tinh khác cộng lại thì cũng vẫn nhỏ hơn nó. Nhưng điều khiến sao Mộc thực sự đặc biệt không chỉ là kích thước, mà là cấu trúc hỗn loạn và bí ẩn bên trong nó. Sao Mộc không có bề mặt rắn, càng đi sâu vào bên trong, áp suất và nhiệt độ tăng đến mức khí hydro biến thành dạng lỏng, rồi tiếp tục bị nén thành hydro kim loại, một dạng vật chất kỳ lạ mà chúng ta hầu như chưa từng quan sát trực tiếp trên trái đất. Chính lớp hydro kim loại này có thể tạo ra từ trường cực mạnh của sao Mộc, mạnh gấp 20.000 lần trái đất, và đủ sức tạo ra các cực quang khổng lồ bao trùm toàn bộ cực hành tinh. Trên bề mặt khí quyển, sao Mộc là nơi của những cơn bão không bao giờ ngừng nghỉ. Nổi tiếng nhất là vết đỏ lớn, một cơn bão xoáy khổng lồ tồn tại ít nhất hơn 300 năm qua, lớn đến mức có thể nuốt chừng 3 trái đất. Nhưng không chỉ có một, mà sao Mộc còn sở hữu hàng chục cơn bão và luồng khí quyển đối nghịch đang liên tục xoáy cuộn quanh hành tinh. Không chỉ vậy, sao Mộc còn có hệ thống mặt trăng đa dạng nhất trong hệ mặt trời, với hơn 90 vệ tinh đã biết. Trong đó có một vài cái tên thực sự đáng chú ý. Europa, mặt trăng băng giá của sao Mộc, là một trong những nơi hứa hẹn nhất để tìm kiếm sự sống. Bên dưới lớp vỏ băng dày của nó là một đại dương nước lỏng khổng lồ, sâu hơn bất kỳ đại dương nào trên trái đất, được giữ ấm bởi nhiệt năng từ lực thủy triều mà sao Mộc tạo ra. Có thể, trong lòng đại dương đó, sự sống đang âm thầm tồn tại mà chúng ta chưa hề hay biết. Nếu sao Mộc là biểu tượng của sức mạnh, thì sao Thổ là đại diện cho vẻ đẹp thanh lịch của vũ trụ. Hệ thống vành đai của nó được tạo thành từ băng đá và bụi,
là một trong những cấu trúc ngoạn mục nhất mà con người từng quan sát. Nhưng sao Thổ không chỉ đẹp mà còn chứa đựng nhiều điều kỳ lạ bên dưới vẻ ngoài lộng lẫy đó. Cũng như sao Mộc, sao Thổ là một hành tinh khí, không có bề mặt rắn, nhưng nó lại có mật độ thấp nhất trong tất cả các hành tinh, đến mức nếu có một đại dương khổng lồ đủ lớn, sao Thổ sẽ nổi lên trên mặt nước. Trên cực bắc của hành tinh này là một hiện tượng kỳ lạ, cơn bão hình lục giác, một xoáy khí khổng lồ có 6 cạnh hoàn hảo, quay suốt nhiều thập kỷ. Hiện tượng này chưa từng thấy ở bất kỳ hành tinh nào khác, và cho đến nay, khoa học vẫn chưa hoàn toàn giải thích được vì sao một hình dạng hình học như vậy lại có thể tự hình thành trong khí quyển hỗn loạn. Sao Thổ cũng sở hữu một bộ sưu tập mặt trăng đồ sộ, hơn 100 vệ tinh, trong đó nổi bật nhất là Enceladus và Titan. Enceladus là một thế giới băng giá nhỏ bé, nhưng cực kỳ đặc biệt. Vào năm 2005, tàu Cassini phát hiện các cột nước phun trào từ cực nam hành tinh, chứa hơi nước, muối và cả hợp chất hữu cơ, cho thấy bên dưới lớp băng là một đại dương nước lòng. Điều này khiến Enceladus trở thành một trong những ứng viên hàng đầu cho sự sống ngoài trái đất. Còn Titan, mặt trăng lớn nhất của sao Thổ, là một thế giới lạnh lẽo có bầu khí quyển dày và sở hữu các sông, hồ, biển, nhưng không phải bằng nước mà là bằng methane và ethane lỏng. Trái đất là nơi duy nhất có chất lỏng chảy trên bề mặt. Cho đến khi Titan xuất hiện trong danh sách, các nhà khoa học cho rằng dù Titan quá lạnh để có sự sống như trái đất, nhưng nó có thể cung cấp các phản ứng hóa học sơ khai, gợi nhớ đến buổi bình minh của sự sống, khả năng tồn tại sự sống và tương lai thăm dò. Sự hiện diện của các đại dương ngầm, các hợp chất hữu cơ và môi trường tương đối ổn định trên Europa, Enceladus và Titan đã đưa sao Mộc và sao Thổ trở thành tâm điểm trong cuộc tìm kiếm sự sống. Các sứ mệnh tương lai như Europa Clipper, JUICE, ESA hay Dragonfly, NASA sẽ tiếp tục khám phá các vệ tinh này với kỳ vọng tìm ra dấu vết của sinh vật đơn bào hoặc các điều kiện tiền sinh học. Hơn cả một kỳ quan vũ trụ, sao Mộc và sao Thổ là biểu tượng cho sự phong phú không thể tưởng tượng được của hệ mặt trời. Chúng nhắc nhở chúng ta rằng vũ trụ không chỉ đẹp mà còn kỳ lạ, sống động và đầy tiềm năng hơn bất kỳ điều gì chúng ta từng hình dung. Thiên vương tinh và hải vương tinh, những người khổng lồ băng giá. Khi chúng ta nhìn xa hơn về phía rìa của hệ mặt trời, nơi ánh sáng mặt trời chỉ còn là một vệt mờ lạnh lẽo, hai hành tinh khổng lồ hiện ra giữa màn đêm vũ trụ, thiên vương tinh và hải vương tinh. Chúng là những gã khổng lồ băng, lạnh, xa xôi, bí ẩn và vẫn còn là những vùng đất lạ đối với nhân loại. Nếu sao Mộc và sao Thổ là biểu tượng của sự khổng lồ và quyền năng, thì thiên vương và hải vương lại đại diện cho sự im lặng, khó lường và thách thức mọi lý thuyết mà chúng ta từng biết về hành tinh. Thiên vương tinh là hành tinh thứ 7 tính từ mặt trời và cũng là hành tinh đầu tiên được phát hiện bằng kính thiên văn vào năm 1781 bởi William Herschel. Nhưng điều khiến thiên vương tinh trở nên khác biệt nằm ở cách nó nằm nghiêng. Trục quay của thiên vương bị nghiêng gần như nằm ngang, khoảng 98 độ so với mặt phẳng quỹ đạo. Trong khi mọi hành tinh đều quay như những con quay đứng, thì Uranus giống như một quả bóng lăn ngang quanh mặt trời. Điều này tạo nên những mùa cực kỳ lạ. Mỗi cực của nó có thể đối mặt với ánh sáng mặt trời liên tục suốt 42 năm, rồi tiếp theo là 42 năm chìm trong bóng tối. Các nhà khoa học cho rằng sự nghiêng này có thể là hậu quả của một vụ va chạm dữ dội với một thiên thể lớn hàng tỷ năm trước. Khác với sao Mộc và sao Thổ, vốn chủ yếu là hydro và helium, thiên vương tinh chứa nhiều nước, ammoniac và methane, tạo nên cái tên gã khổng lồ băng. Chính methane là thứ khiến hành tinh này có màu xanh lam dịu mát đặc trưng, bởi nó hấp thụ ánh sáng đỏ và phản xạ ánh sáng xanh. Dù có vẻ ngoài yên tĩnh, thiên vương tinh ẩn chứa những hoạt động bất thường. Dữ liệu từ tàu Voyager 2, con tàu duy nhất từng bay ngang qua Uranus vào năm 1986, cho thấy bầu khí quyển có thể vẫn đang chuyển động, và một từ trường kỳ lạ, không nằm ở trung tâm hành tinh mà bị lệch về phía bên. Những cơn gió ở đây có thể đạt tốc độ lên tới 900 km/h, dù hành tinh trông như đang ngủ yên. Xa hơn nữa là hải vương tinh, hành tinh thứ 8 và là hành tinh xa nhất trong hệ mặt trời. Mặc dù nằm cách xa gần 4,5 tỷ km, hải vương lại là một hành tinh sống động hơn thiên vương tinh nhiều lần. Được phát hiện vào năm 1846 dựa trên các tính toán quỹ đạo, chứ không phải bằng quan sát trực tiếp, hải vương tinh là một minh chứng cho sức mạnh của toán học thiên văn. Khi tàu Voyager 2 bay ngang qua vào năm 1989, nó phát hiện ra một thế giới đầy gió bão, với những cơn gió đạt tốc độ 2.100 km/h, mạnh nhất trong hệ mặt trời. Trên hành tinh lạnh giá này, các nhà khoa học đã ghi nhận những cơn bão khổng lồ, như vết tối lớn, tương tự như vết đỏ lớn trên sao Mộc, nhưng có đặc điểm là nó biến mất chỉ sau vài năm. Điều này cho thấy khí quyển hải vương tinh luôn biến động dữ dội. Dù nằm rất xa mặt trời và nhận ít năng lượng, hải vương tinh vẫn tỏa ra lượng nhiệt gấp 2,6 lần lượng nó nhận được. Nguyên nhân vẫn là một bí ẩn chưa có lời giải.
Một điểm hấp dẫn khác của Hải Vương là mặt trăng lớn nhất của nó, Triton. Đây là một trong số rất ít mặt trăng trong hệ mặt trời quay ngược chiều so với hướng quay của hành tinh chủ, cho thấy Triton có thể là một thiên thể từng bị Hải Vương bắt giữ từ vành đai Kuiper. Trên bề mặt Triton, Voyager từng ghi nhận các mạch phun băng nitro cho thấy hoạt động địa chất và có thể là một đại dương ngầm bên dưới. Tại sao các hành tinh băng giá lại quan trọng đến vậy? Dù bị lãng quên trong các sứ mệnh thám hiểm, Thiên Vương và Hải Vương là chìa khóa để hiểu rõ quá trình hình thành và tiến hóa của hệ mặt trời. Các mô hình gần đây cho rằng những hành tinh băng giá như thế này có thể từng di chuyển vị trí, ảnh hưởng đến quỹ đạo của các hành tinh khác và gặt hái hàng ngàn thiên thể từ vành đai Kuiper. Không chỉ vậy, những hành tinh tương tự như Uranus và Neptune đã được phát hiện rất nhiều bên ngoài hệ mặt trời. Chúng dường như là kiểu hành tinh phổ biến nhất trong vũ trụ. Nếu chúng ta hiểu rõ các gã khổng lồ băng này, chúng ta sẽ hiểu rõ hơn về hàng ngàn hệ sao khác và khả năng sự sống phát triển trong điều kiện xa lạ. Chúng ta đã cùng nhau khám phá những thế giới kỳ lạ nhất trong hệ mặt trời, từ những cơn bão vĩnh cửu của sao Mộc, địa ngục cháy bỏng trên sao Kim, cho đến những đại dương ngầm dưới bề mặt băng giá ở Europa hay Enceladus. Nhưng hành trình này chỉ mới bắt đầu. Bạn nghĩ hành tinh nào là kỳ lạ nhất? Bạn muốn nhân loại đặt chân đến đâu tiếp theo, sao Hỏa hay Europa? Hãy để lại bình luận bên dưới video để chia sẻ góc nhìn của bạn. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những hành trình tiếp theo cùng chúng tôi, nơi vũ trụ không chỉ là kiến thức mà còn là niềm cảm hứng vô tận.